Sốc, nghệ sĩ cải lương Phượng Loan bị tai nạn giao thông chấn thương sọ não hôn mê. Nghệ sĩ cải lương Phượng Loan bị tai nạn nghiêm trọng khi đi diễn ở Cà Mau, hiện cô được gia đình chuyển từ bệnh viện đa khoa tỉnh Cà Mau lên bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh và đã tỉnh lại sau thời gian hôn mê. Trao đổi với Thanh Niên, chồng nghệ sĩ cải lương Phượng Loan cho biết cô gặp tai nạn tối 19 tháng 5 khi đi hát đám cưới ở Cà Mau, được chẩn đoán chấn thương sọ não gãy xương má. Theo lời gia đình, lúc đến nơi diễn do đường vào đám tiệc di chuyển khó khăn, ô tô không thể vào nên Phượng Loan được người bên đơn vị tổ chức chở bằng xe máy, còn chồng cô đậu ô tô ngoài đường lớn. Khi xe chạy được một đoạn, tà áo dài của nữ nghệ sĩ bất ngờ bị bánh xe cuốn vào khiến cô bị ngã đập mặt xuống đường và bất tỉnh. Ngay khi xảy ra tai nạn, nghệ sĩ Lê Tứ cùng chồng Phượng Loan đưa cô vào bệnh viện đa khoa tỉnh Cà Mau cấp cứu. Tại đây, bác sĩ chẩn đoán nữ nghệ sĩ bị chấn thương sọ não gãy xương má. Vì chấn thương nghiêm trọng nên gia đình đã chuyển viện lên bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh để điều trị. Hiện tại Phượng Loan đã tỉnh, tình hình ổn hơn và nhận biết được người thân. Tuy nhiên, Loan vẫn chưa nói chuyện được với mọi người vì bị gãy xương má. Bác sĩ bảo phải theo dõi tiếp một thời gian dài để xem tình hình như thế nào, chồng nghệ sĩ Phượng Loan cho hay. Nghệ sĩ ưu tú Phượng Loan tên thật là Đặng Thị Phương Loan, sinh ra trong một gia đình không ai theo nghệ thuật nhưng niềm đam mê với cải lương được nuôi lớn trong cô từ nhỏ. Với giọng ca ngọt ngào, truyền cảm cùng lối diễn xuất mộc mạc, ở mỗi pha diễn, nữ nghệ sĩ đều đầu tư chăm chút kỹ lưỡng nên có màu sắc riêng. Trong chặng đường sự nghiệp, nghệ sĩ Phượng Loan từng gây tiếng vang với loạt vai Phương Tâm trong vở Hãy Yêu Nhau Thật Lòng, Thơm trong vở Huyền Thoại Một Tình Yêu, Hạnh trong vở Dòng Sữa Đỏ, Nguyệt trong vở Tô Ánh Nguyệt. Nữ nghệ sĩ cải lương từng đạt huy chương vàng hội diễn sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc năm 1990, năm 1995, 2000, 2002, giải diễn viên tài sắc năm 1995, huy chương vì sự nghiệp văn hóa 2003, giải Mai Vàng năm 2007. Phượng Loan được phong danh hiệu nghệ sĩ ưu tú năm 2007.